Hôm nay, Sakina ra bờ sông bắt cá. Cô muốn có chút thay đổi cho bữa ăn của mình. Sau đó, cô đã bắt được vài con cá. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, căn nhà nhỏ đã yên tĩnh hơn thường ngày. Từ sáng sớm, cô đã đưa Hakan sang nhà Ali nhờ trông giúp. Hôm nay, Sakina dự định ra bờ sông thả lưới, hy vọng có thể bắt được một ít cá mang về làm thức ăn. Thời tiết bên ngoài rất nóng. Đường đến bờ sông lại dốc và nguy hiểm. Hakan còn quá nhỏ để có thể theo mẹ trên một hành trình vất vả như vậy. Vì thế, dù không muốn xa con, Sakina vẫn phải gửi cậu bé lại nơi an toàn. Trong lúc chuẩn bị đồ đạc, Sakina nói với nhiếp ảnh gia: "Tôi đã xin được một ít cỏ khô từ nhà hàng xóm. Tôi định đi cắt thêm cỏ về cho đàn gà." Cuộc sống của Sakina luôn là những công việc nối tiếp nhau. Hôm nay cô đi bắt cá. Ngày mai có thể lại phải đi làm thuê. Khi trở về, cô còn phải lo thức ăn cho đàn gà, chăm khu vườn, nấu nướng và thu xếp mọi việc trong nhà. Không có việc nào quá lớn. Nhưng khi tất cả đều dồn lên vai một người phụ nữ, chúng lại trở thành một gánh nặng không hề nhỏ. Một lúc sau, nhiếp ảnh gia nhắc đến câu hỏi của khán giả. Có người hỏi tại sao Sakina vẫn chưa xây nhà. Nghe vậy, Sakina chậm rãi trả lời: "Tôi chỉ có thể nói rằng mình không có tiền. Nếu có tiền thì tôi đã tự xây nhà từ lâu rồi. Có người khuyên tôi vay tiền của Ali. Nhưng hiện tại hoàn cảnh của Ali cũng vô cùng khó khăn. Vì vậy, tôi đã quyết định không vay tiền của bất kỳ ai." Sakina cũng mong có một căn nhà mới. Một nơi chắc chắn hơn để các con có thể trở về. Một mái nhà không còn khiến cô phải lo lắng mỗi khi mưa lớn hay mùa đông kéo đến. Nhưng mong muốn và khả năng thực tế lại là hai điều hoàn toàn khác nhau. Cô hiểu Ali cũng đang phải sửa nhà và chăm lo cho gia đình riêng. Bởi vậy, dù được khuyên đi vay, Sakina vẫn không muốn đẩy thêm gánh nặng sang cho người khác. Sau đó, cô tranh thủ ngồi xuống ăn sáng. Sakina nói mình đang đau đầu vì dạ dày không được khỏe. Cô phải thường xuyên uống thuốc để giảm bớt những cơn khó chịu. Nhưng dù mệt, Sakina vẫn không thể nghỉ ngơi lâu. Sau khi ăn sáng xong, cô mang theo lưới rồi cùng nhiếp ảnh gia lên đường đến bờ sông. Con đường từ nhà Sakina đến đó rất khó đi. Có những đoạn dốc cao. Có nơi mặt đường chỉ toàn đá và đất khô. Chỉ một bước chân không cẩn thận cũng có thể khiến người ta trượt ngã. Nhưng với Sakina, một người đã quá quen với cuộc sống du mục, những con đường như thế này không còn xa lạ. Cô đã từng đi qua nhiều nơi còn khó khăn hơn. Từng bế con trèo qua những con dốc dài. Từng mang theo đồ đạc, thức ăn và nước uống để tìm một nơi có thể sinh sống. Dù vậy, Sakina vẫn không thể đưa Hakan theo. Cái nóng hôm nay quá gay gắt. Quãng đường lại dài và nguy hiểm. Chỉ riêng việc di chuyển cũng có thể khiến một đứa trẻ nhỏ kiệt sức. Khi đến gần dòng sông, Sakina bỗng nhớ ra một việc rồi nói: "Tôi quên mang theo điện thoại rồi. Trước khi đến đây, chúng ta vẫn chưa bắt được con cá nào. Cá ở đây rất nhỏ, mà nước cũng không được trong. Chúng ta phải lên phía thượng nguồn bắt cá." Sakina cùng nhiếp ảnh gia phải tiếp tục đi lên phía trên, tìm một vị trí thích hợp hơn. Sau đó, họ bắt đầu thả lưới. Lần đầu tiên kéo lên, chiếc lưới hoàn toàn trống rỗng. Lần thứ hai cũng không có gì ngoài vài cành cây và rong rêu mắc lại. Sakina đổi vị trí. Cô bước xuống gần mép nước, cố gắng đưa lưới ra xa hơn. Hết lần này đến lần khác, chiếc lưới vẫn không mang về kết quả như mong đợi. Nhưng Sakina không bỏ cuộc. Cuối cùng, sau rất nhiều lần cố gắng,
cô cũng bắt được con cá đầu tiên. Con cá không lớn, nhưng nó vẫn khiến Sakina vui lên đôi chút. Sau đó, nhiếp ảnh gia cũng bắt thêm được 2 con. Sakina nhìn số cá vừa bắt rồi nói, tổng cộng chúng ta bắt được 3 con cá. 2 con là do nhiếp ảnh gia bắt được. Tôi bắt được 1 con, còn anh bắt được 2 con. 3 con cá không đủ cho một bữa ăn lớn. Nhưng với Sakina, chỉ cần không trở về tay không cũng đã là một niềm vui nhỏ. Nhìn dòng sông trước mặt, cô bỗng nhớ về những năm tháng cũ. Vài năm trước, tôi từng đến đây cùng Joia và Rachel. Lúc đó cuộc sống của tôi khổ lắm. Tôi phải một mình nuôi 2 đứa trẻ. Rachel khi ấy còn rất nhỏ, mới chỉ vài tháng tuổi thôi. Khi ấy, Sakina vừa phải tìm thức ăn, vừa phải trông 2 đứa con nhỏ. Không có ai thường xuyên bên cạnh giúp đỡ. Sakina phải tự mình xoay sở tất cả. Cô đã từng bế Rachel trên tay, trong khi Joia lẽo đẽo đi bên cạnh. Ba mẹ con đến dòng sông này với hy vọng bắt được vài con cá để có thêm thức ăn cho những ngày khó khăn. Bây giờ, nhiều năm đã trôi qua. Sakina vẫn quay lại nơi cũ. Chỉ khác rằng hôm nay Joia và Rachel không còn đi bên cạnh cô nữa. Nhìn trời nắng ngày càng gay gắt, Sakina nói, thời tiết nóng quá. Lần sau chúng ta đến nơi khác bắt nhé. Ở đây chẳng có nhiều cá. Sau đó, giọng cô trở nên nghiêm túc hơn. Năm nào cũng có rất nhiều người thiệt mạng ở dòng sông này chỉ vì một phút bất cẩn. Dòng sông trông có vẻ yên bình, nhưng bên dưới mặt nước có thể là những hố sâu, dòng chảy mạnh. Chỉ cần bước sai một bước, hoặc cố đi ra quá xa để kéo lưới, người ta có thể bị dòng nước cuốn đi. Sakina hiểu rõ sự nguy hiểm ấy. Vì vậy, cô luôn thận trọng, không dám bước quá sâu. Sakina bỗng nghe thấy tiếng động phát ra từ một hồ nước. Cô lập tức quay lại hỏi, cái gì vừa động đậy thế? Nhiếp ảnh gia bước đến nhìn rồi nói, lại đây xem, là cá. Sau khi bắt được 3 con cá, Sakina chuẩn bị quay trở về nhà. Quãng đường từ bờ sông đi lên vẫn là con dốc cao, đầy đất đá và rất khó bước. Sau nhiều lần kéo lưới dưới cái nắng gay gắt, Sakina đã thấm mệt. Cô chậm rãi leo từng bước lên dốc, một tay giữ túi cá, tay còn lại bám vào những tảng đá bên đường để giữ thăng bằng. Khi lên đến nơi, Sakina dừng lại nghỉ dưới bóng một cây óc chó lớn. Cô ngồi xuống, tựa lưng vào thân cây rồi nhìn lên những tán lá rộng đang che phủ phía trên. Sakina nói, ngày trước, cây óc chó này còn nhỏ đến mức tôi có thể ôm gọn trong lòng. Giờ nhìn xem, nó đã lớn đến nhường nào rồi. Nó có thể che mát cho rất nhiều người ngồi phía dưới. Có lẽ cây óc chó ấy đã chứng kiến nhiều năm tháng trong cuộc đời Sakina. Ngày cô còn trẻ, thân cây vẫn nhỏ bé. Thời gian đã khiến cái cây lớn lên, nhưng cũng khiến cuộc đời Sakina trải qua biết bao đổi thay. Nhiếp ảnh gia nhìn thấy cô đã mệt liền nói, nghỉ ngơi đi, uống một chút nước, rồi cho cá vào túi ni lông. Sakina uống vài ngụm nước, ngồi thêm một lúc dưới bóng cây rồi mới tiếp tục lên đường. Một lúc sau, cô cũng quay trở về căn nhà nhỏ. Vừa về đến nơi, Sakina không nghỉ ngơi lâu. Cô lập tức mang 3 con cá vừa bắt được ra sơ chế. Cá được làm sạch, bỏ phần không sử dụng rồi rửa lại bằng nước. Trong lúc làm cá, Sakina nói với nhiếp ảnh gia, sau này, chúng ta sẽ không đến đây bắt cá nữa. Có nhiều nơi có rất nhiều cá, nhưng đường đi vừa xa vừa nguy hiểm. Tôi phải thay quần áo. Khi xây nhà xong, tôi sẽ đến dòng sông này nhặt một ít đá cuội nhẵn bóng. Những viên đá nhẵn bóng có thể được đặt quanh khu vườn, lối đi hoặc một góc nhỏ trước nhà. Một mong ước rất giản dị, nhưng trong đó chứa đựng hình ảnh về một mái ấm mà Sakina vẫn đang hy vọng từng ngày. Sau đó, Sakina bước ra ngoài lấy một ít củi. Cô xếp từng thanh củi lại, nhóm lửa rồi chờ ngọn lửa cháy ổn định. Những con cá vừa bắt được sẽ được mang ra nướng. Mùi khói củi bắt đầu lan nhẹ trong khoảng sân.
Bữa ăn hôm nay không có gì cầu kỳ. Nhưng những con cá ấy là thành quả của cả một hành trình dài, của những lần kéo lưới không biết mệt mỏi dưới ánh nắng. Trong lúc chờ lửa cháy, Sakina lấy một bộ quần áo đang phơi ngoài sân mang vào nhà. Cô nói, tôi phải giặt quần áo bằng tay. Sau đó, cô mang một ít đồ ăn thừa ra cho chú chó của nhà hàng xóm. Chú chó nhanh chóng chạy đến. Nó dường như chỉ thích ăn thịt sống, có lẽ vì từ nhỏ người chủ đã cho nó ăn theo cách như vậy. Sakina đặt thức ăn xuống rồi đứng nhìn chú chó ăn một lúc. Dù cuộc sống của mình vẫn còn nhiều thiếu thốn, cô cũng không muốn lãng phí những phần thức ăn còn có thể sử dụng. Ngày nào có thời gian, chúng ta quay lại và đưa cả bọn trẻ đi cùng nhé. Bọn trẻ rất thích ăn cá. Nhất định phải đưa chúng đến đây. Sakina nhớ đến các con trong hầu hết mọi việc mình làm. Khi bắt được cá, cô nghĩ đến việc Zoya, Rachel và những đứa trẻ khác sẽ vui thế nào nếu được ăn. Khi nhìn thấy dòng sông, cô nghĩ đến một ngày có thể đưa tất cả các con quay trở lại. Có lẽ chuyến đi khi ấy sẽ không chỉ để tìm thức ăn, mà còn là một ngày để bọn trẻ được vui chơi, được ở bên mẹ và cùng nhau tạo ra những ký ức bình yên hơn. Sakina tiếp tục nói, nếu anh tìm được nơi thu mua cá, nhất định phải nói cho tôi biết. Tôi có thể mang cá đến bán. Chúng ta cùng đi nhé, rồi đón bọn trẻ về. Nhiếp ảnh gia liền đồng ý. Sakina không chỉ nghĩ đến việc bắt cá để ăn. Nếu tìm được một nơi thu mua, cô có thể bắt thêm cá rồi mang đi bán. Có thể số tiền kiếm được không nhiều, nhưng với cô, bất cứ công việc chân chính nào cũng đều đáng để thử. Chỉ cần có thể kiếm thêm tiền, Sakina sẽ không ngại vất vả. Một lúc sau, Sakina lại bước ra khu vườn. Cô cầm vòi nước, chậm rãi tưới từng luống cây. Dòng nước làm dịu đi phần đất khô nóng dưới ánh nắng. Nhìn những cây rau trong vườn, Sakina nói, rau củ năm nay chẳng lớn được bao nhiêu. Nhưng sau khi nhổ bỏ những bụi bí, cây cối trong vườn đã phát triển tốt hơn hẳn. Những cây bí trước đó đã bị sâu bệnh nghiêm trọng. Sakina buộc phải nhổ bỏ để bảo vệ những luống cây còn lại. Đó là một quyết định khiến cô tiếc nuối. Nhưng sau khi những cây bệnh được loại bỏ, khu vườn dần có dấu hiệu hồi phục. Cô nhìn những cây ớt rồi nói tiếp, ớt cũng phát triển khá tốt. Cứ 3 hoặc 4 ngày lại có thêm một đợt quả xanh. Sau khi mùa thu bắt đầu được vài ngày, cũng là lúc thu hoạch cây chổi. Những quả ớt xanh nhỏ bé vẫn đều đặn xuất hiện giữa khu vườn. Chúng không mang lại một khoản tiền lớn, nhưng ít nhất đó là thức ăn do chính đôi tay Sakina trồng và chăm sóc. Hôm nay, Sakina đã đi qua một con đường khó khăn. Cuộc sống của cô vẫn chỉ là những công việc nhỏ nối tiếp nhau. Nhưng bên trong những điều giản dị ấy luôn có một ước mong lớn hơn. Một khu vườn tiếp tục xanh lên sau những lần sâu bệnh. Giống như cây óc chó từng nhỏ bé trong vòng tay Sakina. Chỉ cần có đủ thời gian, sự kiên trì và một chút hy vọng, những điều tưởng như rất nhỏ hôm nay cũng có thể lớn lên, trở thành bóng mát che chở cho cả một gia đình trong tương lai. Sau khi hoàn thành những công việc ngoài sân, Sakina quay trở vào căn nhà nhỏ để ăn trưa. Bữa ăn hôm nay vô cùng giản dị. Trên mâm chỉ có một con cá nướng, vài miếng bánh mì mỏng và một ít ớt ngâm. 3 con cá mà Sakina cùng nhiếp ảnh gia vất vả bắt được ngoài sông không được làm hết. Cô chỉ nướng một con để ăn trong ngày. 2 con còn lại sẽ được cất đi, dành cho những bữa sau. Dù có thức ăn trong tay, cô cũng không thể dùng hết trong một lần. Mỗi con cá, mỗi miếng bánh mì đều cần được chia ra sao cho đủ dùng trong nhiều ngày. Trong lúc dùng bữa, Sakina chỉ vào đĩa nhỏ bên cạnh rồi nói, đây là món ớt ngâm do tôi tự làm. Những quả ớt được hái từ khu vườn của chính cô. Món ăn không cầu kỳ, nhưng đó là thành quả từ những ngày cô đều đặn tưới nước, chăm sóc từng luống cây dưới cái nắng khắc nghiệt. Bữa trưa chỉ có cá nướng và bánh mì mỏng. Thế nhưng với Sakina, có thể tự tay chuẩn bị một bữa ăn từ những thứ mình đánh bắt và trồng được cũng đã là một niềm vui rất nhỏ. Sau khi ăn xong, Sakina lại bước ra ngoài giặt quần áo. Cô đặt quần áo xuống, cho nước và xà phòng vào rồi bắt đầu vò từng chiếc bằng tay. Mỗi bộ quần áo đều phải được giặt, vắt rồi mang ra phơi bằng chính đôi tay của cô. Vừa giặt xong quần áo, Sakina gần như không có thời gian nghỉ. Cô lại cầm vòi nước bước về phía khu vườn. Đất ngoài vườn đã khô đi rất nhanh vì nắng nóng.
Nếu không tưới kịp thời, những cây rau nhỏ có thể héo chỉ sau một buổi trưa. Sakina chậm rãi tưới từng gốc cây. Dòng nước chảy xuống làm lớp đất khô dần mềm lại. Đúng lúc ấy, cô bỗng phát hiện một điều khác lạ trên cây chổi trong vườn. Sakina cúi xuống quan sát kỹ hơn rồi vui vẻ gọi: "Nhiếp ảnh gia, mau lại đây xem. Cây chổi đã ra hoa rồi. Đây là dấu hiệu cho thấy cây vẫn đang phát triển tốt." Với người khác, đó có thể chỉ là một thay đổi rất nhỏ trong khu vườn. Nhưng đối với Sakina, mỗi lần cây ra hoa hay kết trái đều mang lại một chút hy vọng. Nó cho thấy công sức cô bỏ ra mỗi ngày vẫn đang được đáp lại. Trong lúc Sakina còn đang tưới nước, Ali cũng xuất hiện trước căn nhà. Trên tay anh đang bế Hakan. Vừa bước vào, Ali nói: "Hakan buồn ngủ rồi. Thằng bé mệt lắm. Tôi đang sửa sang lại nhà. Bên đó nóng quá nên tôi quyết định đưa Hakan sang đây." Nhà Ali lúc này vẫn đang sửa chữa. Ali sợ Hakan không thể ngủ ngon ở đó nên đã đưa con trở về với mẹ. Sakina đón lấy Hakan rồi nói: "Cảm ơn anh đã trông nom Hakan. Chúc anh đi đường bình an." Chỉ vài lời ngắn ngủi, nhưng trong đó có sự biết ơn chân thành. Nhờ Ali chăm sóc Hakan, Sakina mới có thể ra sông bắt cá và hoàn thành những công việc của mình. Một số khán giả từng thắc mắc tại sao Hakan thường không đội mũ khi ra ngoài trời nóng. Thực ra, Sakina đã nhiều lần đội mũ cho con. Nhưng Hakan dường như không thích có thứ gì ở trên đầu. Mỗi lần được mẹ đội mũ, cậu bé thường đưa tay kéo xuống. Sakina cũng rất lo con bị nắng. Nhưng với một đứa trẻ còn nhỏ và hiếu động, việc giữ chiếc mũ trên đầu không phải lúc nào cũng dễ dàng. Sau khi Ali rời đi, Sakina bế Hakan vào trong nhà rồi bắt đầu pha sữa cho con. Nước vẫn còn hơi nóng nên cô nhẹ nhàng nói: "Con yêu, đợi sữa nguội bớt một chút rồi hãy uống nhé." Sakina đặt bình sữa sang một bên, chờ nhiệt độ vừa đủ rồi mới đưa cho Hakan. Cậu bé đã mệt sau một buổi ở nhà Ali. Vì vậy, vừa uống sữa xong, Hakan nhanh chóng nằm xuống và ngủ ngon lành. Nhìn thấy con đã ngủ yên, Sakina mới có thể tiếp tục công việc của mình. Cô lấy một ít chanh tươi đã chuẩn bị từ trước, cho vào cốc rồi pha một ly nước chanh. Thời tiết quá nóng khiến cơ thể rất dễ mất nước. Nhưng khi nếm thử, Sakina lại nói với nhiếp ảnh gia: "Trời nóng quá. Tôi không thích nước chanh lắm. Có thể là do bệnh đau dạ dày của tôi." Sakina thường xuyên gặp vấn đề về dạ dày. Những thức uống có vị chua đôi khi khiến cô cảm thấy khó chịu hơn. Dù vậy, cô vẫn cố uống một chút để giải khát giữa thời tiết oi bức. Sau đó, Sakina bắt đầu thu dọn nhà cửa. Cô rửa những vật dụng còn lại sau bữa trưa, rồi lại để mắt đến khu vườn ngoài sân. Ngày nào của Sakina cũng được lấp đầy bằng những công việc quen thuộc như thế. Tưởng như rất nhỏ, nhưng chưa bao giờ thật sự kết thúc. Trong lúc làm việc, Sakina nói rằng ngày mai cô dự định sẽ đến nhà Code. Cô muốn biết người phụ nữ ấy đang có ý định gì. Tại sao Code lại nhắc đến chuyện khởi kiện liên quan đến mảnh đất? Và vì sao những cuộc gọi của Sakina trước đó đều không được trả lời? Sakina cần hiểu rõ mọi chuyện trước khi trao đổi lại với luật sư. Cô không muốn chỉ nghe những lời đồn đoán rồi vội vàng đưa ra quyết định. Cũng không muốn để một hiểu lầm nhỏ trở thành một cuộc tranh chấp lớn hơn. Có lẽ cuộc gặp ngày mai sẽ không dễ dàng. Giữa Sakina và Code từng có những mâu thuẫn. Cả hai cũng từng tranh cãi gay gắt vì Karim và những vấn đề liên quan đến đất đai. Nhưng dù chuyện gì đang chờ đợi, Sakina vẫn quyết định sẽ đối mặt. Cô hiểu rằng im lặng hay trốn tránh không thể khiến vấn đề biến mất. Muốn bảo vệ căn nhà, mảnh đất và tương lai của các con, Sakina phải tự mình tìm hiểu sự thật. Hôm nay, cô vẫn nấu ăn, giặt quần áo, chăm khu vườn và dỗ Hakan ngủ như mọi ngày. Nhưng phía sau những công việc bình thường ấy, trong lòng Sakina vẫn còn một nỗi lo chưa được giải đáp. Ngày mai, cô sẽ đến gặp Code. Và dù điều chờ đợi mình là một lời giải thích, một cuộc tranh cãi hay một rắc rối mới, Sakina vẫn sẽ bước tới. Bởi sau tất cả những gì đã trải qua, cô hiểu rằng chỉ khi đủ can đảm đối diện với sự thật, cô mới có thể giữ lấy tia hy vọng còn lại cho mái ấm của mình.